Sự chú ý của ta lỡ va phải vào ánh mắt của nàng, rồi bùng lên trong tim ta như một đốm lửa vàng. Ai cool đứng hình mất 5 giây, nhìn em bên ngoài có lẽ ăn đứt mấy tấm hình đang fake. Hey, em ăn tối cho nhỏ, nếu rồi thì làm một ly. Anh chỉ muốn cởi mở hơn, đừng lo mình sẽ dại dột đi. Em là cô gái đẹp, phải nói với em bằng những lời hay ho. Được ngồi cùng em khiến anh cảm thấy mình cũng rất gì và này nọ. Em đang thôi miên anh bằng nụ cười thật duyên, cho anh cảm giác này em là người đầu tiên. Ngồi đây uống ly whisky này nhưng lại say em là chính. Anh nói thật đây không dám đùa đâu, em đừng nghĩ đó là thính. Từng giờ đồng hồ chậm trôi mà chả một ai thèm quan tâm đến. Ly này ly khác ba say chưa chai, hay ta mới chỉ hơi chuếch. Anh mượn rượu để được giải bày những điều nói ra vốn khó. Tim